Xin chào mọi người, mình là Sophie Nguyễn và hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn màn hóa trang thành nữ chính siêu ngầu Josie Seo do Kim Da-mi thủ vai trong bộ phim hot nhất nửa đầu năm 2020, đó là Tầng lớp Itaewon. Chúng mình cũng bắt đầu thôi nào. Và đầu tiên thì chúng ta cần đánh nền. Và lần này mình sử dụng nền của Wet n Wild với màu New Ivory. Lý do mình sử dụng màu đó là bởi vì Kim Da-mi có một làn da rất trắng và trắng hơn mình nhiều, nên mình cần đánh một cái màu nền sao cho nó bật tông lên để giống chị. Các bạn lấy một lượng kem vừa đủ cho hai bên má, trên trán, dưới cằm và dưới cổ và tán đều bằng mousse. Tiếp theo thì mình sử dụng kem che khuyết điểm của The Same và che những vùng da quầng thâm dưới mắt và những vùng da đầy khuyết điểm ở hai bên má như là các vết mụn, các vết thâm, và mình cũng tán đều ra để kem che khuyết điểm tiệp với kem nền. Và các bạn đã có một làn da trắng sáng như chị Kim Da-mi. Tiếp theo thì mình sử dụng palette của Tarte là Tartelette Toasted màu Sunrise để mà đánh lên cái vùng bầu mắt, tạo một cái base cho mắt. Và mình sử dụng màu Warmth để tán ở mí mắt. Bạn sử dụng cọ tán đều màu cam khắp bầu mắt. Tiếp theo mình sử dụng bảng mắt Take Me Back to Brazil của BH Cosmetics và chọn màu đỏ và đánh ở sát vùng chân mí mắt để tạo nên cái điểm nhấn cho mắt. Các bạn đánh theo cái hướng là xích lên. Dùng cọ bự hơn tán ra để cái phần màu nó tiệp lẫn nhau. Tiếp theo mình sử dụng màu Fried Side của bảng Tartelette Toasted để làm mắt sâu hơn bằng cách nhấn ở cái vùng đuôi mắt. Và các bạn tán xích ra. Và đừng quên nhấn ở cái phần mí dưới. Tiếp theo thì mình sử dụng kẻ mắt nước của Essence để kẻ theo cái đường mí mắt. Và chúng ta sẽ sử dụng màu Crackle để đồ lên cái phần kẻ mắt nước lúc nãy để tạo nên cái sự loang màu, tạo nên cái sự blur màu ra, và dùng cọ lớn hơn để mài cái màu ra để trông mờ ảo hơn xíu. Tiếp theo thì chúng ta sẽ dùng bấm mi để mi cong hơn. Và sử dụng mascara mở mắt tầm 1/3 rồi chải hướng từ dưới lên trên.
Tiếp theo mình sử dụng concealer lúc nãy để mà thiết kế lại cái phần chân mày của mình giống chị Kim Dami hơn. Thì như các bạn biết thì chỉ có một cái khung chân mày ngang theo kiểu Hàn Quốc, và mình có khung chân mày nó hơi sắc theo kiểu Tây nhiều hơn, thì mình sẽ sử dụng kem che khuyết điểm để mà tái tạo lại cái khung chân mày của mình để cho nó nhìn nó hiền hơn giống chị. Mình sẽ xóa đi những cái phần xích lên của cái lông mày của mình bằng cái kem che khuyết điểm. Và mình tán đều nó ra để nó tiệp vô cái màu da của mình. Tiếp theo mình sẽ sử dụng gel lông mày của Anastasia Beverly Hills để mình kẻ theo cái khung chân mày của chị Kim Dami. Chị Kim Dami có một cái khung chân mày khá là ngang và nhìn nó rất là hài hòa với khuôn mặt, nó rất là hiền, nên mình sẽ cố gắng kẻ ngang và cái đuôi nó dài ra chút xíu. Thì cái đặc điểm của cái chân mày này nó làm cho cái khuôn mặt của bạn trẻ hơn nhiều. Nói vậy chứ mình cố gắng mình giả chị Kim Dami chắc giống được tầm 60% là ok rồi, chứ không thể nào giả y chang được, tại vì cái khung xương mặt nó khác nhau mà. Chị rất là đẹp, rất là xinh, đã truyền cảm hứng cho mình làm cái video này. Và các bạn sử dụng kem che khuyết điểm để sửa lại những cái phần mà chưa hoàn hảo. Và tán đều ra để nó tiệp vô. Ta-da! Mình đã có một cái khung chân mày khá là Hàn Quốc. Và phần tiếp theo là đánh má hồng. Mình sẽ sử dụng má hồng màu cam san hô. Theo giống như trong phim thì mình thấy chị hay xài cái màu kiểu vậy. Nó sẽ làm cho mặt mình nó baby hơn. Mình sẽ đánh hai bên bầu má và tán đều ra. Lưu ý các bạn phải tán gần cái bầu mắt một xíu để cho nó có cái cảm giác tự nhiên. Và mình sẽ đánh base môi bằng son màu cam đào nude của True Lipstick. Mình bặm ra cho nó mang hiệu ứng radiant lan ra khắp môi. Mình sẽ sử dụng màu Avenue của là son kem lì Colourpop để tạo nên đôi môi xíu mũi của chị Kim Dami. Mình dặm ra, mình tán đều ra và chỉ tán ở cái phần lòng môi thôi, tương tự như cái phần môi trên cũng vậy. Tiếp theo mình sẽ sử dụng màu 14 của Barbier Last Velvet Tint để mà dặm cái phần lòng môi để cái màu hồng với cái màu đỏ cam nó hòa quyện với nhau. Và cuối cùng thì mình sẽ top up với son bóng của Glossier, son bóng không màu.
Nó sẽ làm cho đôi môi bạn cực kỳ căng mọng, cực kỳ Hàn Quốc. Grab khá là giống chứ nhờ. Nhưng mà các bạn chưa thấy giống đâu. Mình phải mang cái tóc giả, đội tóc giả vô thì mấy bạn mới thấy được cái sự giống nhau của hai chị em mình. Và tóc giả này mình đã có style lại rồi, chứ lúc mình mua về nhìn hài lắm. Mình có thể cho các bạn coi cái link ở đây. Xin chào tất cả mọi người, đây là cái bộ tóc giả mình mới mua để mà phục vụ cho cái video lần này. Trời ơi, tôi không tin được luôn á. Nhìn không giống một người xíu nào luôn á. Chị luôn luôn mang choker và đặc biệt là luôn mang áo khoác da. Từ lúc mình quay này mình khá là vui á, nên mình nhảy nhót hơi nhiều, nhưng mà anyways, chúng mình cùng nhìn lại thành quả nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video này. Các bạn hãy để bình luận ở dưới để cho mình biết là mình hoàn thành cái thử thách này có giống không nha. Nhớ like, share và subscribe cho mình nhé. I love you. See you next time.